là em này thùng quá cái tình nghĩa anh em không biết. Những ngày này có mấy bê lên là tôi vui rồi. Vậy đó anh là mấy bạn tình nghĩa thì mình Đâu có lấy phun điếu đâu, tiền phun điếu mà không lấy tiền.
chư quý đồng đạo. Đợi đốt là gì hơi đừng có. Còn lễ lễ tang hôm nay. Và hôm nay cũng là ngày 29 tháng 5 niên kỷ hợi 2019. Sau khi được hay tin buồn của gia đình có người thân qua đời, đội mai táng trại hàng Ba Xu của chúng tôi đến đây trước xin thành thật phân ưu và chia buồn cùng với gia đình. Sau và cùng với nén tâm hương để cầu nguyện cho người quá cố được nhẹ nhàng về nơi cõi Phật. Kính thưa chư quý vị, như chúng ta đã biết, con người sinh ra và lớn lên như một nén hương kia, dù ngắn hay dài cũng tàn phai theo năm tháng, hết người này đến người khác rồi đến người khác nữa. Sanh ly tử biệt, đó là lẽ thường xưa nay. Dù cho các bậc anh tài cũng trong dòng sống thác mới hay lẽ trời. Nhưng hôm nay trước cảnh tình phân ly tử biệt ấy, làm cho giờ đây gia đình, vợ phải mất chồng, các con phải mất đi một người cha yêu kính, các cháu phải mất đi một người ông vô vàng kính trọng, để lại cho người vợ, những người con, những người cháu một tấm tâm tan. Mãi mãi không còn nhìn thấy người thân mình trên cõi thế này nữa, nếu có thấy chăng là trong giấc mộng. Kính thưa chư quý vị, như Đức Phật từ bi hằng có dạy, đi khắp thế gian không ai thương con bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Cần tạo sớm hơn mẹ nuôi con khôn lớn, ngoan cả tấm thân dày cha che chở đời con. Nước biển mênh mông không đông đầy được tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín được công cha. Hỏi ai còn mẹ còn cha, đừng để cho mẹ ai khóc, đừng để buồn lên đôi mắt của cha mẹ nghe không. Thưa quý vị, đó là lời của Đức Phật từ bi đã dạy cho mọi chúng ta về câu hiếu nghĩa. Và hôm nay cũng đã là ngày di quan an táng, chỉ còn ít phút nữa thôi là linh cữu của người sẽ được di quan đến nơi an nghỉ cuối cùng nằm yên nơi lòng đất mẹ. Và hôm nay đội của chúng tôi đến đây thực hiện 3 nghi lễ. Nghi lễ thứ nhất là kháng quan, nghi lễ thứ hai là bái quan, nghi lễ thứ ba là di quan an táng. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ nếu có điều chi sơ suất, kính mong toàn thể quý vị hãy niệm tình quan hỷ cho. Và trước khi dứt lời, xin kính chúc tang gia quý quyến và toàn thể quý cô chú anh chị có mặt trong buổi lễ tang hôm nay dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Và cũng đã đến lễ di quan an táng, đội mai táng trại hàng Ba Xu của chúng tôi xin phép được bắt đầu. Dạ.
này ở lãnh hai ngọn quá xa, họ quan tài còn đủ tán ăn phần mộ. trên thầy đà chỉ phán tôi chẳng những cái này thọ lãnh hai ngọn có xa bảo vệ quan tài phò đến cũng tán an thằng ông.
Khi ta chủ động công phủ em ngày kiếm được trước năm con tự chủ tán án phản mẫu đi lên.
Cầm cái đèn. Nam
Nam mô A Di Đà Bà Lô Yên Đế Thương Bát Bà Ra Bồ Đề Tăng Bố Bà Ra Ma Ha Tăng Bồ Bà Ra Ma Ha Bà Lô Yên Cái Cha Nam Tăng Bà Ra Bà Về số Nam Ma Nam Tòa Nam Mô Tất Kiến Đăng Đồ Ý Nam A Di Đà Bà Lô Kim Đế Tất Phật Ra Từng nhà cũ khi cái tủ ra đi. Bạn ra Tăng Đế Tăng Bà Ta Đại Vô Bạn Ra Thế Dân Tất Bà Tăng Ta Nam Ma Bà Gia Bà Tăng Đầu Tăng Việt Nam Ha Bà Lô Ai Lô Ca Đế Đa Ca Đế Di Hê Đề Ta Bồ Đề Tăng Đô Tất Bà Tăng Bà Ma Ra Ma Ra Ma Hê Đi Đại Dân cô đô kết mong đầu lâu bạc xà đa đê na bạc xà đa đê đa đi đi đắp bạc ra ya ma bạc ra ma một đê lệ hê đâm na ra sang bạc ra lời bạc ra sang bạc ra ya ô lô ma đô hô lô hê đi đa tâm đi đô bồ đề ya di đê di ya na tâm đi sắp thế na ba ya ta ba ha tâm đại ya ta ba ha tân đại vô hệ tất đại ra ya ta ba ha ra căn địa ta ba ha tất tăng ha một kê ta ba ha ma tất đại ya ta ba ha giai viết na tất đại ya ta ba ha ma bà đây tất đại ya ta ba ha ma căn địa bằng ra đại ya ta ba ha ma bà đời tăng liếp ra ya ta ba ha nam mô hắc ra đăng ra ya nam mô a di đà bà lô yên đế thức bằng ra ya ta ba ha ân tâm niệm đơn bạn ra bằng ra ya ta ba ha nam mô tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp nhận vong linh a di đà phật nam mô đất đai duyên trạch tô thần thổ địa thổ tao hà ba thí quan kiên thị trần dông đồng bào tư nạn thập loại cô hồn tiếp chịu phục dị dông canh độ canh hiến hiến linh tổ ông Lê Văn Hoe lâm chung ngày 26 tháng 5 niên kỳ hợi hưởng thọ trần thế 60 tuổi nguyện vong linh cung tù mẫu thần chiếu canh tịnh độ kỳ nguyện cứu quyền thất tô nội ngoại gia tiên bà thúc đề vinh cố di trí mùi đăng chư hướng linh hữu danh vô dị hữu dị vô ranh tọa lạc nơi cuộc đất này tiếp chịu phục dị dông canh độ canh hiên hiền linh tánh cầu ông Lễ Văn Hoe lắm chung ngày 26 tháng 5 niên kỳ hợi hưởng thọ trần thế 60 tuổi hôm nay con cháu gia đình vì trước phần mộ tiết lễ làm lễ hạ nguyệt nguyện đất đai duyên trạch về đây chừng dám hưởng linh siêu canh tịnh độ tàn chủ khởi thần đành để bái biệt phụ thân lễ thứ bái Lại đi con cháu lại bốn lại đi. Rồi. Để ta vợ đưa trong nhà rồi đi. Giờ mới anh có trong nhà không? Giờ hàng giá ba chợ tôi chút. Như cái đầu bên này á. Qua đâu? Qua về chợ tàu. Đúng rồi. Chút đó. Rồi ok. Rồi. Em nói rồi. Còn hai đầu đi xong vô mấy ông coi giờ luôn. Rồi ok rồi ok. Rồi hết dây. Nam mô A
cháu cái đá giờ nè, bung lửa xuống nè. Dây dục đá xuống cho ngoại đi con. Hốt đá rồi lười dục xuống con. Để đá nha, đá nha. Thôi đừng có khóc nữa. Lan, đừng có khóc nè. Trời ơi hả? Ai theo?